Trong tập du lịch nước Mỹ ngày hôm nay, Khoai lang thang xin mời mọi người đồng hành cùng Khoai đến với thành phố Las Vegas, một thành phố rất nổi tiếng với những sòng bạc, những món ăn ngon và những con đường đêm đầy màu sắc. Trong tập này chúng ta còn tới một cái quán bar băng đăng, ngồi trên cái toilet bằng băng, lạnh thiệt lạnh nữa, ăn đồ ăn Nhật, ăn đồ ăn Việt Nam nhưng mà được nấu theo cách Mỹ, nhìn tô nào tô nấy bự chà bá lửa luôn. Giờ thì không để bà con cô bác mình đợi lâu nữa, chào mừng tất cả mọi người đến với Las Vegas. Đọc đúng hình như là Las Vegas. Rời khỏi thung lũng chết, Khoai đi khoảng 2 tiếng 40 phút mới tới được Las Vegas. Hai bên đường mọi người sẽ thấy tối thui nhưng thật ra nó chính là sa mạc. Thành phố Las Vegas nằm giữa cái sa mạc. Mặc dù lúc này có cỡ 7 giờ mấy tối thôi, nhưng mà cảm giác đi giữa sa mạc trời tối thui như vậy cũng hơi lo. Trong lúc mà dừng lại một thị trấn nhỏ để mà đổ xăng thì Khoai bắt gặp một cái cảnh tượng dễ thương lắm. Mọi người ơi, Khoai phát hiện ra ở đây là người ta đi ngựa, người ta cũng đổ xăng luôn. Nhìn nha, chứ đó đi ngựa xong rồi chứ đổ xăng ở đây luôn. Giỡn chứ thường trạm xăng á mọi người là cái nơi mà có cửa hàng tiện lợi hoặc là cái nơi mà mọi người có thể giải quyết nỗi buồn á, cho nên là thường người ta hay đến những cái cây xăng như vậy để mà giải quyết. Ui, con ngựa kìa, đúng kiểu miền viễn Tây luôn. Đúng kiểu như là gần tới miền viễn Tây thì mình sẽ nhìn thấy được nhiều hình ảnh những cái anh cao bồi hơn. Và ở đây cũng có một ông Khoai bị đặt đội nón cao bồi chụp hình. Ta-da! Chạy thêm cỡ nửa tiếng đồng hồ nữa thì chúng ta đã nhìn thấy được nguyên thành phố Las Vegas về đêm, nguyên một cái dãy sáng rực ở phía dưới. Khoai đang đổ đèo xuống và lát nữa thôi mình sẽ tới được nơi. Mọi người có thấy mấy tòa nhà nhiều màu sắc ở phía xa xa không? Đó chính là trung tâm thành phố Las Vegas về đêm. Mấy cái biển quảng cáo mà đèn led chạy kiểu gì là đặc trưng của thành phố luôn. Thành phố Las Vegas còn đặc trưng với một cái phương tiện nữa. Mọi người sẽ thấy mấy cái chiếc Hummer dày thòn không? Hoặc là mấy chiếc limousine dài. Thì mấy cái chiếc này nó giống như là một cái quán bar nho nhỏ di động vậy đó. Thường thì mấy chiếc xe này nó dài như vậy là vì nội thất ở bên trong của nó giống như nó chứa mấy cái băng ghế này, và người ta có thể ngồi trong đó như một cái quán bar, một cái pub nho nhỏ, tiệc tùng rồi vui chơi nhảy nhót ở trong. Giờ thì mình đã vô được trung tâm thành phố Las Vegas, mọi người sẽ nhìn thấy có những cái công trình nhìn giống như là kim tự tháp ha, và đèn led các kiểu sáng rực luôn. Ở trong trung tâm thành phố thì chỗ này được mệnh danh là thiên đường giải trí mà, nên là có rất là nhiều những cái công trình mang biểu tượng của các quốc gia khác nhau. Người ta hay xây mấy cái khách sạn mang theo chủ đề á, ví dụ ở đây có chủ đề New York này, có chủ đề bên kia Paris nữa, có nguyên cái tháp Eiffel phía sau. Hôm nay tối nay thì chỉ chạy ngang qua trung tâm để xem thành phố này về đêm nó có rực rỡ giống như là người ta đồn hay không, thì thực sự rất rực rỡ mọi người. Rất nhiều bảng hiệu, đèn led, âm thanh, mọi thứ. Hôm nay lấy 5-6 tiếng gì đó. Lấy 5-6 tiếng cộng với lại quay ở ngoài trời nắng liên tục nên ai cũng đuối hết. Ở trong thành phố này thì limousine với lại Hummer chạy nhiều lắm mọi người. Cái show này đúng đặc trưng của Las Vegas luôn nè. Khu này là nhạc nước. Mọi người có thể nhìn thấy nhạc nước. Tối nay á, thì mấy anh em ai cũng mệt hết trơn nên quyết định là thôi mình về mình nhận nhà trước rồi mình tính sau. Nhà mà Khoai mướn ngày hôm nay á là nguyên một cái căn bự chà bá lửa luôn, nằm ở ven ngoại thành. Cũng bự nha anh. Mình cũng được sống trong căn nhà Mỹ rồi. Nguyên cái căn nhà bự này 2 phòng ngủ, Khoai đặt là cỡ 200 đô một đêm, 2 đêm là 400 đô. Khoai đi qua bên hông nhà và nhìn thấy một cánh cửa để mà nhập mật khẩu đi vô nhà. Nhưng mà tự nhiên Khoai dừng lại, Khoai hơi ngập ngừng tại vì Khoai thấy ở khu này sao nhà nào cũng giống nhau, có khi nào không biết mình có vô đúng nhà không? Lỡ mình vô sai nhà rồi mình thành tội xâm phạm gia cư bất hợp pháp sao? Nếu mình lấy điện thoại ra kiểm tra lại 1-2 lần nữa coi có chắc ăn là đúng số nhà, đúng nhà hay chưa. Đúng rồi. Nhà thơm quá. Chắc ông mới xịt phòng. Nhà Mỹ trắng. Sao? Bự chảng luôn, có một cái bàn pizza. Ủa không phải, cái này không phải pizza mà cái chơi banh á. Chúng ta có một cái bếp bự chảng bên này. Mình đem trái cây của mình nữa. Ở ngoài xe hả anh? Có cả lò nướng. Có cái sân sau. Ui, rộng mọi người ơi.
Có sân sau, có cái lò nướng luôn. Ghế sofa đây, phòng ngủ rộng lắm. Đâu? Cái giường rộng nè, đây phòng ngủ nè. Đây là phòng ngủ. Đây là một cái phòng ngủ. Phòng ngủ này thì phòng tắm ở ngoài. Tắt quạt cái lạnh đó. Còn phòng ngủ bên đây thì hình như là phòng tắm ở trong phòng luôn. Phòng tắm trong đây nè. Phòng này là phòng master room, master bedroom. Phòng tắm trong đây. Damn. Phòng tắm trong đây luôn. Gara. À, cái là cái khu giặt đồ. Cái gara của nó lỡ mới giặt vào đó. Mai mình giặt đồ. Nhà hàng mình ăn tối nay sẽ ở bên đó. Để Khoai gợi ý cái món ăn tối nay Khoai ăn, mọi người đoán thử nha. Đó là một món gồm những miếng nhỏ. Trong đó có cơm, trong đó có rau và ăn với nước tương mọi người. Đoán được rồi đúng không? Khoai sẽ đi ăn món Nhật. Tại vì ở Mỹ thì thật ra có rất là nhiều những cái món ăn đến từ những nước khác nhau á. Và hôm nay tự nhiên anh em thèm ăn một cái gì đó châu Á một chút nên là ghé đồ ăn Nhật. Thank you. Ê, có happy hour. Từ 3 giờ tới 9 giờ rưỡi tối. Happy hour từ 3 giờ tới 9 giờ rưỡi. Lần đầu tiên mà Khoai vô trong một cái quán Nhật mà được coi đô vật Mỹ luôn mọi người. Cảm giác cái không khí nó khác lạ lắm luôn. Mấy anh em thì kêu mấy món cơ bản của món Nhật thôi. Mấy cái cuốn cá hồi dĩa ở trong á là cuốn tôm chiên tempura. Có bơ, có cá hồi, có hành cua, có cơm. Được ăn cơm vẫn là hạnh phúc. Quá ngon mọi người. Ngon quá chừng luôn. Cá hồi béo tươi, bơ thì thanh mát. Asian way. Yeah. Wow. Thank you. Tôm chiên tempura ở trong, ở ngoài thì có sốt. Món này hơi béo mọi người, nhưng mà nó được một cái là nó giòn giòn ở trong. Sốt teriyaki bên ngoài hơi ngọt. Gạo Nhật lúc nào cũng sẽ có vị dẻo. Sẽ có cái độ dẻo đặc trưng. Ô nhiều quá ha. Còn đây là niri, là cơm nắm có cá hồi sống ở trên. Ăn sushi theo kiểu người Việt Nam, bỏ wasabi vô quậy đều. Tại Khoai lười ăn riêng wasabi với lại nước tương lắm nên về cho nhanh. Thường á thì cá hồi nằm gần bụng thì nó sẽ có nhiều mỡ, nó béo hơn. Còn cái phần này nó sao bụng, cho nên ăn sẽ có vị ngọt thịt nhiều hơn, ít vị béo. Thường thì các mọi người, những cái miếng thịt mà gần bụng nó sẽ béo hơn, còn miếng thịt nó sao bụng nên là nó ốm. Mấy anh em ai cũng bơ phờ hết rồi, nhưng mà cũng ráng chọc vui vui để mà có tinh thần. Giờ thì tranh thủ ăn cho hết bữa tối. Mấy món này là mấy món Nhật, cho nên mình đi Mỹ mình kêu đồ Nhật thì cũng dễ ăn. Với lại Khoai cũng sẽ không có review kỹ. Dĩa này hết rồi nhưng mà còn một cục chừa lại. Dĩa này cũng vậy. Tại vì chúng ta là người Việt Nam. Xưa mẹ Khoai hay chọc Khoai vậy đó, kiểu ăn một cái món nào đó mà cái miếng cuối cùng lại nhường qua nhường lại, không ai chịu ăn hết trơn. Nhưng mà nó giỡn vậy thôi. Cuối cùng thì mấy anh em cũng đã hoàn thành nhiệm vụ, không chừa lại hay bỏ phí một miếng nào. Yeah, tổng cộng ăn ngày hôm nay của chúng ta là 88 đô 33. Hôm nay Khoai xài hết 4 triệu tiền. Người ta có ghi một cái dòng nè, Mỗi ngày đề nghị tiếp nè, 18% là 104 nè, 20% là 106, 25% là 110. Trời, ở đây tiếp thấp nhất là 18% thôi hả? Một cái luật ngầm mà mình đi ăn ở nhà hàng hay những cái quán ăn có phục vụ ở bên Mỹ là phải tiếp mọi người. Không bắt buộc nhưng phải tiếp. Nguyên đám trả bữa ăn này 105 đô, bao gồm cả tiền tiếp. Giờ thì mình về nhà, ngủ một giấc thiệt ngon. Và sáng hôm sau. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Bên đây là Huy Khùng, phía sau là anh Vinh. Cái nhà phía sau là cái nhà mà nguyên nhóm ở lại tối hôm qua. Rất là hên luôn vì thuê được cái nhà này với giá rất là hợp lý. Mọi người thấy anh Huy mặc đồ giống như là trẻ cơ nhở không? Từ từ. Cổ áo Steve Jobs, quần đậm chất Việt Nam Hà Giang, giày Vans trẻ trung, mắt kính sang trọng. Cái áo này là của mượn của mình đó mọi người. Trừ quần trong và quần này thì tất cả đều là mượn, và giày của mình nữa. Còn là áo với mắt kính là mượn hết.
Las Vegas là thành phố mang khí hậu sa mạc cận nhiệt đới. Mùa hè nóng, khô và kéo dài. Mùa đông thì lạnh, cho nên là tường nhà ở đây sẽ dày và những ô cửa sổ sẽ nhỏ hơn một chút so với những thành phố khác ở Mỹ. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tiến vào trong trung tâm thành phố Las Vegas, nơi được mệnh danh là thiên đường giải trí của nước Mỹ. Ở bên đây mọi người có thể nhìn thấy cái vạch kẻ đường á. Người ta không có kẻ bằng sơn mà nó có những cái cục phản quang ở dưới đường thôi. Mấy thành phố khác của Mỹ thì Khoai thấy người ta vẫn vẽ làn đường bình thường. Còn đi qua Las Vegas nhìn cái kẻ làn đường như vậy, ban ngày hơi khó thấy nhưng ban đêm phản quang lại nhìn cũng hay lắm. Hồi tối hôm qua khi mà mình đi vào trung tâm của thành phố thì mọi người sẽ nhìn thấy là những cái ánh đèn led rất là rực rỡ sặc sỡ và những cái bảng hiệu kiểu hologram rất là đặc trưng á. Nhưng mà ban ngày mình đi thì người ta tắt những cái bảng hiệu đó đi thì mình nhìn thấy thành phố nó quen thuộc hơn và nó cũng tương tự những thành phố khác ở Mỹ. Bây giờ thì Khoai đang đi vào trong trung tâm của thành phố và chắc là kiếm một vài cái địa điểm nổi bật nào đó để tham quan với lại đi uống cà phê. Trả tiền đậu xe bằng cách dùng mã QR code hoặc là nhắn tin vô cái số điện thoại này mọi người, chứ không có ai giữ xe hay là có cái gì hết, chỉ cứ chạy thẳng vô rồi đậu thôi. Đây là sự trái ngược giữa một đứa ốm và một đứa không sợ lạnh. Không liên quan với nhau luôn á. Bây giờ là 13, 14 độ nhưng mà Huy nó mặc một cái áo thun mỏng, mọi người nó kêu là nó nóng. Khoai thấy gió vẫn lạnh nha. Bây giờ là 22 độ rồi mọi người. Khoai nó sạch. Mười mấy độ. Phía trước mặt Khoai mọi người sẽ nhìn thấy ở đây có rất là nhiều những cái biểu tượng nổi tiếng của những cái thành phố khác trên thế giới. Và có những khách sạn người ta đặt tên theo những cái địa danh đó luôn mọi người. Có khách sạn là khách sạn New York nè, khách sạn Paris, có tháp Eiffel đằng xa. Mọi người nha, thanh niên hồi nãy kêu không lạnh, bây giờ bắt đầu lấy áo khoác mặc vô. Không phải mọi người da gió chứ không phải là da lạnh. Xạo ghê chứ. Áo khoác của anh Khoai. Thẳng tiếng thôi. 22 độ. Las Vegas được mệnh danh là thiên đường giải trí mọi người. Nên mọi người sẽ nhìn thấy có rất là nhiều những người nổi tiếng ở cái nơi này và họ sẽ có những cái show diễn riêng của họ. Ở bên đây có một người mà Khoai nghĩ là người Việt Nam mình rất là hay biết á. Mọi người thấy chữ David Copperfield không? Và đây là cái vị ảo thuật gia nổi tiếng. Đây chính là cái trục đường trung tâm ở thành phố và hai bên đường thì người ta đi bộ nhiều lắm. Và thường mấy cái tuyến đi bộ này sẽ kết nối với mấy trung tâm thương mại hoặc là mấy cái sảnh của khách sạn. Và thường trong các cái sảnh khách sạn sẽ có rất nhiều, chắc chắn là mọi người đã đoán được là gì rồi đúng không? Những trò chơi may rủi. Ở trong những cái trung tâm thương mại này hầu như trung tâm nào cũng sẽ có những cái quầy, những cái trò chơi như vậy do mình chơi mọi người. Tất nhiên chỗ này chưa hẳn là sòng bài, nhưng mà mấy cái trò chơi này là kiểu bingo giải trí thôi. Còn mà trong sòng bài á, trong những khách sạn cũng có những sòng bài, nhưng mà thường vô sòng bài là không có được quay phim mọi người, cho nên là Khoai cũng không vô đó để quay cho mọi người coi chung được. Giờ thì mình sẽ cùng nhau kiếm một cái nơi mà có thể ngồi lại uống cà phê hay uống nước. Có một cái tiệm nước băng đăng. Băng đăng có nghĩa là cái phòng nó là bằng băng, xong rồi cái ly nước bằng băng, cái ghế bằng băng, tất cả mọi thứ trong đó đều bằng băng. Chắc là nguyên nhóm sẽ đi vô trong đó ngồi cho mát. Chứ bây giờ đi vòng vòng ban ngày ở đây thì nắng quá cũng không biết đi đâu. Ôi Hello Kitty cà phê mọi người. Ủa xuống hả chứ không phải qua kia hả? Xuống đi thẳng này. Qua kia luôn mà. Qua kia đường đi luôn. Las Vegas nó còn một cái tên mà người ta hay gọi kiểu vui vui mọi người là Lost Wages, có nghĩa là mất hết tiền lương. Là vì ở đây dịch vụ phổ biến nhất là chơi đánh bài, đánh bạc. Và người ta hay đùa là mình cứ làm nhiều tiền đi tới đây chơi xong rồi mình sẽ về bằng cái túi không có đồng nào. Khoai thì Khoai không biết chơi đánh bài. Chơi đánh bài thì biết chơi kiểu bạn bè với nhau thôi, chứ còn đánh bài cho mấy cái sòng bài này thì chưa chơi bao giờ. Nên là thôi mình qua đây mình kiếm gì đó ăn với mình đi tham quan thôi. Chứ mà không chơi thiệt là chuyến đi này là hết tiền là kết thúc từ tập hôm nay luôn á. Và dọc các cái con đường đi bộ ở Las Vegas, mọi người sẽ nhìn thấy rất nhiều nghệ sĩ đường phố. Và đúng kiểu người ta biểu diễn về đam mê luôn á, không cần có khách nào đứng lại coi, người ta vẫn âm thầm tiếp tục biểu diễn. Có một bạn quảng cáo hơi ghê mọi người.
được chuyển thẳng tới phòng của bạn 20 phút hoặc là nhanh hơn. Huy nói vừa mới chụp hình, đưa điện thoại ra liền. Em chụp hình lấy số điện thoại làm gì? Mở lên. Không có. Oh yeah, you guys open right now? Yeah, we are open right now. So how do we pay the ticket? Vì cái nhạc nền của quán ồn quá cho nên là chắc là Khoai lòng tiếng đoạn này nha, chứ để hồi nữa bị đánh bản quyền chết. Ở đây có tới 3 cái gói combo khác nhau: 24 đô, 49 đô, 75 đô. Gói 24 đô là có một bộ đồ ấm sơ sơ thôi, không bao gồm nước, không bao gồm gì hết. Gói 49 đô là mỗi người là có thêm 2 ly cocktail. Còn gói 75 đô mắc nhất là vì quần áo đi kèm sẽ ấm hơn nhiều, có thêm quà lưu niệm với là ảnh chụp đem về, và có cái đồ đội đầu nữa. Mấu chốt trong mấy cái quán mà băng đăng này á là đồ càng ấm mình có thể ngồi chơi càng thoải mái, càng lâu. Nên là nếu mọi người muốn ngồi chơi lâu á thì nhớ mua gói 75, còn Khoai mua gói 49 đô à. Are you guys celebrating anything? Oh no, we do the road trips. Yeah. We start in San Francisco. This is the second stop. I mean, a lot of stops later. Where are you guys going to next? Follow me inside. I'm gonna get you some gloves and go over guidelines. Yeah, it's a great chance. Alright, you guys. Wow, lạnh xỉu luôn. Bước qua cửa thôi mọi người sẽ thấy rất lạnh. These are for you. It's like back to Yosemite. And for you. Yeah. It's gonna be so much fun, this little road. Thank you so much. Well, once I open this door, it's gonna drop to 15. Are you guys? Oh. Cái chỗ này. Ban đầu thì Khoai nghĩ trong đây là không đông lắm đâu nha, về đông xỉu luôn mọi người. Đeo vô nó không chỉ là sẽ bị chết lạnh trong đây mất. Quá nhiều nhạc có thể dính bản quyền. Anh nghĩ anh về anh lòng tiếng thôi. Em cũng nghĩ vậy. Điều đầu tiên khi mà vô là mình sẽ tới cái quầy bar ở trong này để mà kêu nước. Trong cái gói của Khoai là có 2 phần nước miễn phí, cho nên là uống hết thì mình cứ giữ cái ly đó và mình sẽ được châm thêm một cái loại nước mới vào trong cái ly. Cái ly này được làm từ nước đá luôn nha, cho nên là nước ở trong đây nó giữ lạnh dữ lắm. Mà nhiệt độ trong đây là âm độ rồi mà bây giờ uống nước cũng để trong cái ly bằng đá nữa. Cho nên ta nói là lạnh càng thêm lạnh, bởi vì đâu có ngồi trong đây lâu được đâu. Yeah, thank you sir. Thank you so much. 2, 3. Ở trong đây Khoai thấy người ta đúc đủ thứ hình dáng và những cái vật dụng quen thuộc bằng nước đá, ví dụ như cái bồn cầu này. Trời ơi, tưởng tượng mà mùa đông lạnh ha, mà ngồi lên cái bồn cầu bằng nước đá nữa, ta nói nó đã. Đi xong nhớ dội nước nha mọi người. Không gian ở trong này thì sẽ thay đổi thường xuyên, tùy vào mùa, tùy vào tháng, tùy vào cái sự kiện nào đó mà người ta sẽ trang trí khác nhau. Ở trong này thì nhạc bật sập sình vậy thôi, nhưng mà mọi người ở trong đây dễ thương lắm, không có bậy bạ đâu nha mọi người, rất là dễ thương luôn, ai cũng thân thiện, và chủ yếu là khách du lịch nhiều. Nước ở trong đây để một hồi nó đông đá lên luôn mọi người. Wow, nhiệt độ dưới đây rất là lạnh. Thường những chỗ như vậy á, người ta sẽ dùng một cái nhà kho lạnh á, xong rồi người ta thiết kế lại và làm một cái quán bar, quán cà phê như vậy. Hồi xưa ở Sài Gòn cũng có một quán cà phê mà băng đăng như vậy, nhưng mà Khoai chưa đi. Có dịp không biết ở Sài Gòn còn mở hay không, tại Khoai nhớ là cái quán đó cũng mở lâu lắm rồi. Tất cả những cái vật dụng ở đây đều là băng, cái ghế dựa của mình dựa vô cũng là băng, xong rồi đồ trang trí trong đây cũng hoàn toàn là băng luôn. Ủa mà sao cái đèn chùm trên trần hình như không phải băng? Cỡ nửa tiếng trôi qua thì giới hạn chịu đựng của anh em đã tới. Lạnh quá anh. Ở trong đây lâu hồi mình sẽ không còn cảm giác cái lỗ tai nữa vì quá lạnh. Không có đủ tục rồi. Hết chịu nổi rồi, quyết định là rời khỏi nơi đây. Quá lạnh rồi, về thôi. Ai mà muốn ở lâu hơn thì nhớ mua gói VIP, quần áo người ta cho cái đồ trùm đầu nó ấm hơn. Cái này xíu cho. You guys can warm up out there. Okay. Ok. À nếu mà lạnh nó không có thể đi ra đứng hồi quay lại cũng được hả? Đúng rồi. Ồ. Không đi ra luôn. Lạnh nó hết. Đi chạy luôn, đi chạy luôn. Nếu mở cháy rồi.
Đừng sốc nhiệt. Hơi đông khách quá. Take your jacket and the gloves. Cái áo này phải trả lại. Nhưng mà cái bao tay sẽ được tặng mọi người. Okay, thank you so much. Đây thấy nóng kìa. Ở đây có một cái vòng xoay, mình có thể leo lên đây ngồi để mà ngắm được hoàng hôn và cả thành phố. Ơi chơi cái đó đi được á. Nhưng mà anh không được cầm máy ảnh đâu. Khoai thấy cái giỏ sao có người không? Dạ. Giỏ đó người ta bỏ đồ vô đó. Rồi lỗ tai đỏ chét luôn nè. Mọi người thấy cái lỗ tai Khoai có bị đỏ không? Tê lỗ tai, tê bàn tay luôn. Ở giữa đường người ta có lắp một cái máy sưởi rồi mọi người. Đi trong kia ra lạnh ngắt, mình phải đứng đây để mà nó sưởi vô trong mình cảm giác ấm hẳn luôn. Dạ, cảm ơn anh. Hi. Hi. We have 3. You want for 3 too? For 3? Would you like a table or a booth? Maybe both. The booth. Okay, if you guys wanna follow me. Ở đây đi. Ở đây cho riêng tư hả? Oh. Thank you so much. Huy nói xem đá banh mọi người. Ở mấy tiệm bây giờ Khoai thấy người ta hay xài menu online vậy á. Rồi. Trong đây có đủ thứ hết. Có salad. Chắc chắn mình sẽ kêu một cái phở tôm hùm. Ở trong đây giống như nó bán hải sản luôn anh, nó đủ thứ hết chứ không phải chỉ mỗi phở không. Yes, thank you. Cái này là chả giò mọi người. Ôi, như ước nguyện nhiều rau, 4 cái chả giò nhỏ. Có rau răm nữa mọi người. Rau răm, húng lưỡi. Nói chung là các loại rau thơm làm cho Khoai cảm giác là giống như Khoai đang ở Việt Nam vậy á. Chả giò này được gói bằng cái vỏ bánh bía, cuốn vào giữa, thêm một xíu đồ chua. Mình sẽ chấm với nước mắm chua ngọt. Khoai mê chả giò làm từ bánh biếm luôn á. Này cái vỏ nó sẽ rất là xốp và giòn. Nhưng mà cuốn với nhiều loại rau như vậy á, cái vị béo và giòn của chả giò rất là, nó sẽ được rau cân bằng lại. Khai vị bằng món này cũng thú vị lắm mọi người. Ngon ghê á. Nhân thịt đúng không? Thank you. So do you have a veggie for? Yeah, Đây là phở đuôi bò. Phở xương đuôi bò. Ủa này là bánh. Vẫn là sợi phở nhỏ nhỏ giống như sợi hủ tiếu mọi người. Đây là sợi phở khô thôi chứ không phải phở tươi. Ồ, mềm ghê á. Mềm hả? Ui, nhìn hấp dẫn quá. Nhưng mà cục cái xương đuôi bò hấp dẫn ha. Ồ, mềm thiệt. Giống thịt bò nữa. Em review ghê quá. Ở bên Mỹ á, Khoai thấy người ta ăn mấy cái món này á, người ta thường bỏ mất cái phần da ra. Không biết sao nữa, chứ ở Việt Nam thì Khoai lại khoái gặm cái da xung quanh cái phần xương đuôi, tại vì nó sẽ dẻo dẻo. Nhưng mà không sao, vậy cũng đã rất là ngon rồi. Nó có xen lẫn gân, thịt và một xíu mỡ béo béo. Wow, that's big. Oh yeah. And veggie. More veggies. Đây là món phở tôm hùm mọi người. Thì mọi người sẽ thấy một con tôm hùm lớn và có thịt tôm hùm người ta cắt nhỏ ra ở giữa. Càng thì đã được tách vỏ và để đến đây luôn. Cho nên là khi mình ăn mình cũng không có cần phải đụng nhiều tay chân, mọi thứ đã được chuẩn bị sẵn. Rồi mình chỉ xíu quách cho báo luôn. Ai kêu cái đó không? Ăn không? Khoảnh khắc anh nhân viên bưng cái tô xíu quách và bá lửa lướt ngang mặt Khoai. Khoai đã quyết định mình phải ăn thử món này. Like, get a lot of beef around it, some cartilages, some fat, some bone marrow stick to it, you know? Okay. It's all in like beef broth. Can I get order for 3 people? For 3 people? On 3 of those? Oh, one order for all 3? Yeah. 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 Nhiều tương đen. Trời ơi Huy bỏ nhiều tướng vậy. Đen thui lùi tôi bỏ em rồi. Đừng mà. Đây là kẻ phá hoại nước súp mọi người. Em chưa có húp thử cái nước lèo mà em đã đổ rất là nhiều gia vị vô rồi. Em hãy húp thử cho em mới cân chỉnh được chứ. Nhiều hơn đi anh. Cay nha. Nhiều hơn đi anh. Rồi, thank you anh. Tô phở của ông Huy đã biến thành tô bún bò Huế vì nó bỏ một đống sa tế luôn mọi người. Nước phở rất là thanh và cay á mọi người.
Giới thiệu mọi người, đây là phần ăn của khoai. Một cái mâm phở. Đến cho cái tô mà thật ra nó quá bự so với một cái tô bình thường. Có một con tôm hùm bự ở giữa, người ta đã lột bỏ vỏ ngoài càng cho mình dễ ăn. Thịt tôm hùm cũng đã được lột và xếp vào chính giữa. Khoai sẽ húp thử cái phần nước phở coi nó sẽ ra sao. Nước phở trong nó hơi có màu cánh gián nhẹ nhẹ. Đúng nghĩa là nước phở hải sản mọi người. Chắc là người ta dùng cái nước mà luộc con tôm này ra để mà nấu luôn á. Một vài gia vị phở vô đây, có lá quế, ớt. Dạ. Bà thoải mái. Hi hi hi. Em chỉ ăn con tôm của anh thôi. Thịt tôm nó vẫn còn dai dai sực sực. Mình nhai được cái xớ thịt luôn á. Nó không bị mềm và bở giống như là những cái loại tôm đông lạnh đâu. Tôm tươi, tôm tươi. Đây là trả giá cho miếng. Một cái càng đã bị cướp đi. Alo. Tươi không? Thực sực không? Công nhận. Ăn cá. Tươi. Tôi rất là dai. Dai dai giòn giòn đúng không? Dạ. Sần sực luôn á. Thịt nó còn ngon. Gấp em ấy lên. Mọi người có thể nhìn thấy là cái càng người ta đã bóc vỏ cho mình rồi nên rất là dễ ăn. Rất là múp nha. Thịt nó vẫn còn từng xớ. Con tôm hùm này á, thịt nó sẽ có cái vị mặn hơn một xíu so với tôm hùm ở Việt Nam mình. Trong menu thì cái món phở tôm hùm này không có ghi giá, cho nên là khi mình ăn xong thì mình sẽ biết được giá nó ra sao. Tại vì thường người ta bán theo thời giá mọi người. Tôm nó sẽ dao động theo mùa. Cái sợi phở này nó giống như sợi hủ tiếu mọi người, vì nó là sợi bột gạo khô á, nấu lên mình làm lên thành món phở thì nó sẽ cho cái cảm giác gần giống như là hủ tiếu, đúng kiểu dai giòn sật sật luôn. Thank you. Wow, so big. The dinosaur. You guys enjoyed that? Đây là team đói con mắt. Ba người khi mà nhìn thấy cái bàn bên cạnh đã kêu, cái bắt chước kêu theo. Một cái tô xương bò xí quách bự chà bá nữa luôn. Quá bự quá nhiều. Một cái miếng xương của nó thôi mọi người có thể thấy nè. Cái tay của khoai nè. Cái tay của khoai. Miếng xương bằng cái bàn tay xòe luôn. Ôi nhìn anh cắt ra nhìn hấp dẫn luôn. Chuyên nghiệp quá ha. Ngon thiệt sự luôn, bốc khói nữa. Thật sự rất bự luôn. Nó còn dính rất là nhiều gân. Khoai sẽ ăn thử cục này mà chưa chấm gì hết. Gân dẻo. Đây là xương bò mà người ta hầm phở, cho nên mình sẽ nghe được những cái mùi gia vị phở trong này. Nhưng mà nó hơi mặn một xíu. Phải nghĩ là hầm trong thời gian dài với lại cái nước lèo trong phở và kiểu là đậm đặc á, cho nên nó thấm cái vị mặn vào. Nước mắm pha với lại một xíu ớt sa tế mọi người. Nước chấm rất là Việt Nam. Mấy cái món thịt này á, mọi người có bao giờ để mà chỉ cần một chén mắm ngon, thêm ớt, chấm vô ăn, số dắt luôn. Wow, béo quá. Thịt xung quanh xương nó sẽ có cái vị ngọt từ tủy xương tiết ra, nó sẽ có gân, nó sẽ có xíu mỡ béo béo. Mọi thứ nó kết hợp với nhau. Mọi người đoán xem cái gì ở xí quách này là cái tô phở tôm hùm bao nhiêu tiền? Khoai cũng chưa biết luôn. Khoai cũng chưa biết luôn. Thứ nhất là tôm hùm là tính theo thời giá, mà nãy Khoai quên hỏi trước khi kêu ra. Còn cái dĩa mà xí quách á thì Khoai bắt chước cái bàn bên cạnh, thấy bàn bên cạnh kêu Khoai lại bắt chước kêu theo. Khoai đang ăn thì chị chủ quán gọi cho bạn nhân viên, và bạn nhân viên đến đưa điện thoại cho Khoai. Tự nhiên Khoai hết hồn luôn. Nhưng mà để tụi em ủng hộ quán chị đi, chứ tự nhiên giờ chị sao tụi em như vậy cũng ngại lắm chị. Cảm ơn chị nhiều.
Chị chủ tiệm tặng kem dừa. Em vừa mới nói với mọi người là chị tặng kem dừa. Yeah. Dạ. Thank you so much. Dạ, em cảm ơn Thank chị. you. Ôi kem dừa vừa ra luôn nè chị ơi. Dạ rồi, em cảm ơn nhiều. Chị nhân viên chụp không? Nhân Chị viên chụp. không phải luôn, chị coi camera đây nè. Camera đây nè. Hay á. Hay đi. Mọi người, chị Vi, chị chủ tiệm ở đây thấy cái camera trước mặt và chị nhìn thấy Khoai ấy, xong rồi chị nhờ bạn quản lý đưa điện thoại để cho Khoai nói chuyện, chứ chị không có ở quán. Và ngày hôm nay mình đã được ăn một bữa ăn miễn phí tiếp. Mọi người đi qua đây gặp mấy cô chú chủ tiệm người Việt Nam thì thường được đãi ăn á, nên cảm giác rất là hạnh phúc luôn á. Nó cỡ hồi nãy Khoai có nói với mọi người là cái không biết là cái tô tôm hùm đó là bao nhiêu tiền, với lại cái tô xí quách bao nhiêu tiền. Bây giờ là Khoai không biết thiệt luôn. Kem dừa để trong trái dừa luôn. Thôi nó hơi dẻo nha, giống như gelato á. Anh thấy sao? Không ngọt nha. Không ngọt hả? Nhưng mà vị béo rất là ngon. Có đậu phộng ở trên nữa mọi người. Xin lỗi anh. Lần này nó có đá banh, nó không ăn kem, nó có đá banh. Anh coi này. Còn đúng mấy phút nữa là 1-2 phút nữa là... Chết thua luôn. Đâu. Trong cái dừa non nữa nha. Béo, vị béo nhiều hơn kem dừa bình thường mà mình hay ăn lắm luôn á. Dẻo, giống như gelato, có dừa non ở trong, đậu phộng giòn giòn sực sực béo béo ở trên. Cái gì? Thắng rồi. Trận đá banh mà Huy coi đã giành được chiến thắng, và bây giờ bữa ăn của mình cũng đã hoàn thành, để lại một ít tiền tiếp. Dạ. Ủa hát hay ha. Hay quá. Ủa hay thiệt á. Sau này có tài nè. Giờ mình sẽ đi qua bên kia, mình sẽ coi nhạc nước miễn phí mọi người. Nhưng có một vấn đề nữa, nhạc nước miễn phí nhưng mà cái nhạc ở trong nhạc nước thì sẽ bị đánh bản quyền, nên đăng lên YouTube sợ không được. Nước miễn phí chứ nhạc là chính bản quyền. Đúng rồi. Ở dọc đường phố ở bên đây Khoai thấy rất là nhiều nghệ sĩ biểu diễn như vậy. Kiểu biểu diễn mà mọi người thấy hay thì có thể để một ít tiền giống như là gửi lại á mọi người. Las Vegas về đêm phải nói là khoác lên mình một cái màu sắc hoàn toàn khác so với lúc ban ngày. Những cái ánh đèn hologram, những cái ánh đèn led và dòng người đi bộ hai bên rất là đông đúc. Kèm vô đó là xung quanh âm thanh náo nhiệt. Thôi em có muốn tham gia không? Ra liền, khởi động. Là cái này ít rồi. Ở đây có mấy cô gái hay đứng đây á, là người ta sẽ đứng chụp hình với mình đó, là mình sẽ trả tiền cho người ta á. Trước mặt chúng ta chính là đài phun nước Bellagio, một trong những cái nơi có nhạc nước hàng đêm. Có thể phức tạp hơn được không? Nhưng mà đơn giản quá, có thể phức tạp hơn được không mọi người? Mình bắn nhạc sao cho phức tạp hơn đi, mình cứ lên xuống rồi trời. Giờ mình giả bộ uống lượng nè. 2, 3. Cũng chưa phức tạp lắm luôn. Em thấy nãy giờ nó có một kiểu một anh. Hôm qua tới nay là Khoai đi qua chỗ bán nhạc nước này được 3-4 lần rồi. Mà lần nào đi qua thấy nó bắn uống lượng đẹp thì đẹp tới gần thì nó cũng đều bắn thẳng lên trời một kiểu vậy hết mọi người. Tại sao số mình không được nhìn thấy người ta biểu diễn nhạc nước hoành tráng mà chỉ toàn thấy người ta bắn từng đợt thôi. Hình như là cái khung giờ mà người ta bắn là vào khoảng 30 phút một lần á, nên giờ Khoai sẽ canh vào khoảng 5 giờ đi. Chắc là 5 giờ người ta sẽ bắn đẹp. Còn giữa giờ người ta sẽ bắn theo kiểu cầm chừng như vậy. 20 phút sau. Bây giờ là 5 giờ 06 phút và chúng ta đã đợi 20 phút qua mốc 5 giờ luôn, và nó vẫn cứ xịt đùng một cái kiểu thôi mọi người. Nên anh em quyết định là không đợi nữa, đi luôn, không cần coi nhạc nước nữa, ghét quá. Đi thôi. Cái ông hồi nãy kìa. Ông mà 20 phút về phòng. Em để ý ông hoài luôn nha, để ý nãy giờ nha.
Bây giờ trời tối rồi, mọi người sẽ nhìn thấy có rất là nhiều biển quảng cáo. Không chỉ có những biển quảng cáo ở phía trên đâu, mà nó còn những biển quảng cáo trên những chiếc xe nè. Mấy chiếc xe này chạy qua chạy lại và quảng cáo rất là nhiều những cái show diễn cũng như là những cái chương trình. Ở đây là cái nơi mà mấy ca sĩ hay mấy cái show truyền hình cũng tổ chức rất là nhiều. Giờ thì Khoa sẽ đi qua mấy bên kia tìm một cái bối cảnh có nhiều ánh sáng. Đèn đỏ hả? Đang đi giữa đường, cái ngã tư lớn quá, đèn đỏ cho nên Khoai phải quay ngược lại. Như thế này có được tính là may mắn không? Tính là bỏ đi không coi nữa, vừa mới quay lưng đi thì nhạc nước thật sự đã xuất hiện. Let's never change anything. Bây giờ thì trời tối rồi, Khoai nghĩ là mình sẽ cùng nhau đi ăn pizza. Pizza là một món ăn rất nổi tiếng của những cái nước Mỹ hoặc là châu Âu, cho nên là chắc chắn đi qua Mỹ mình phải ăn thử pizza rồi. Nó sẽ có một cái hẻm nhỏ đi thẳng vô, không có biển hiệu hết mọi người. Dọc hai bên giống như mấy cái tấm hình bìa báo này nọ ha. CD album đĩa nhạc, nói chung là nhìn hơi hoài cổ vintage một xíu. Có một cái máy chơi game đúng chất Las Vegas tụi mọi người. Bây giờ mình sẽ đứng đây đợi để mà mua pizza. Ồ, vậy thôi, tính là mình gọi mọi thứ. Hay là mình ăn cái nào mình chỉ cũng được. Ồ, nhìn hấp dẫn quá. Ở bên đây mọi người có thể nhìn thấy. Khi mà đứng đợi bánh á, thì Khoai có thể nhìn thấy được tất cả các công đoạn làm bánh pizza ở trong. Không biết mọi người sao chứ Khoai á, là Khoai thích đi ăn cái quán nào mà Khoai có thể nhìn được cái công đoạn người ta làm từ A, B, C, D tới Z. Tự nhiên mình nhìn người ta làm xong, coi cách người ta làm, mình ăn mình cũng cảm thấy ngon hơn. Với lại đứng chờ vậy nè, nhìn người ta làm đỡ bị chán. Đứng một hồi á, thì tự nhiên thấy đói bụng quá chừng. Tại vì cái mùi bánh pizza vừa mới ra lò, nó tỏa một cái mùi hương đặc biệt. Wow, pizza ở đây mình có thể kêu mỗi vị, mỗi nhân một miếng, rồi mình xếp lại thành một cái pizza đủ 8 miếng là được. Rồi, tính ra nhiều hả Huy? Yes please. Pizza sau khi mình chọn xong thì anh đầu bếp anh sẽ bỏ vào trong lò và làm nóng nó lại trước khi giao ra cho mình. Yes. So that one is a white with your green peppers. Đi thôi. It's for the vlogs. Dạ. Mấy tiệm thức ăn nhanh mà ít phục vụ như vậy á thì mình có thể không tiếp cũng không sao nha. Yeah, chúng ta đã có được một chỗ ngồi ở ngay góc. Tiệm này cũng chỗ ngồi khiêm tốn hơn mọi người. Mở ra thử Huy. Wow. Quá hấp dẫn, đủ loại đủ mùi. Ở đây chúng ta sẽ có phô mai, bột phô mai nè, có bột ớt nè. Anh ơi, giữ cho anh. Một xíu lá oregano lên và thêm ớt lên. Người Việt Nam chúng ta là phải ăn cay mọi người. Cái miếng pizza bự lắm, bự gấp rưỡi cái tay Khoai. Và mình có lấy một mớ sốt ở đây. Tiệm này thì hơi nhỏ thôi, chỉ có khoảng tầm 20 chỗ ngồi. Pizza ở đây thì Khoai thấy cơ bản mọi người. Ở phía dưới thì có phô mai mozzarella, có nấm, hoặc là có xúc xích pepperoni, hoặc là có ô liu, hoặc là ớt ngâm chua. Nói chung là không có quá khác biệt. Nhưng mà mình ăn thử xem cái bột nó ra sao. Cho em xí cái nấm nha. Ngon á. Good. Huy ăn gì vậy? Pepperoni ạ? Pepperoni là cái tên gọi của cái loại xúc xích ở phía trên mặt tròn tròn mọi người. Vị của sốt cà chua đậm lắm. Mùi nấm mỡ rất là thơm mọi người. Cái bột ở phía dưới thì nó đang rất là mềm tại vì nó mỏng. Đây là loại bánh pizza đế mỏng.
Nhưng mà Khoai sẽ ăn thử cái viền bánh. Viền bánh thì giòn hơn. Bột bánh, xốp ở ngoài thì sẽ hơi giòn một chút. Nhưng mà ở đây thì Khoai thấy người ta không có cho ăn với lại tương ớt và tương cà như Việt Nam đâu nha. Mà sẽ là những cái loại bột như là bột phô mai hoặc là bột tiêu, bột ớt kiểu vậy. Cái này là 100% phô mai thôi mọi người. Phải cái này có xíu mật ong để lên ha. Ở phía dưới là mozzarella, ở phía trên là white cheese, là một loại phô mai trắng. Phía trên đây là có phô mai vị bơ tỏi và nói chung Khoai không hợp với cái này mọi người. Nhìn chung á là Khoai thích nhất là cái vỏ bánh phô mai ở đây. Giòn, mỏng, thơm, thiệt thơm mùi bột lên men. Cuối cùng thì 8 miếng pizza đã được ba anh em ăn gọn gàng. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi về. Hy vọng là cái tập này, hy vọng là cái ngày hôm nay đã mang đến mọi người một cái nhìn nhỏ xíu thôi về thành phố Las Vegas rất là nổi tiếng. Giờ thì Khoai với lại mọi người chắc sẽ cùng nhau về nhà, xong rồi ngồi kế bên đống lửa ở trong cái nhà. Nó có một đống lửa bên ngoài, có một cái lò sưởi bằng lửa bên ngoài. Hẹn gặp lại mọi người ở tập tiếp theo. Giờ bấm đăng ký, bấm theo dõi nếu thích nha. Bye bye, mình là Khoai Lang Thang. You're my